xong một bộ phim, hay là nhìn thấy người lớn nói chuyện với nhau. Hoặc đôi khi là mấy lần mình đạp xe đi học thì mình hay tự hỏi bản thân 18 tuổi mình sẽ thế nào ta? 25 tuổi rồi mình sẽ như thế nào? 30 tuổi mình sẽ thấy gì? Không biết mình có trở nên con người mà mình hằng mong ước. Hồi bé thì mơ ước nhiều lắm đúng không? Mơ làm ca sĩ, mơ làm diễn viên, mơ được đi nhiều nơi, mơ được làm nhiều điều có ích cho xã hội. Hay mơ lắm. Rồi vèo một cái, năm nay mình 29 tuổi. Vậy thì mình cảm thấy gì ở tuổi 29? Mình không nói tới gia đình, nhưng đối với mình, các mối quan hệ sẽ luôn có khả năng thay đổi theo thời gian và dưới nhiều hình thức khác nhau. Bất kể là bạn bè hay là đồng nghiệp hay là người yêu thì mình thấy đều có thể thay đổi được. Nếu mà để kể ra ví dụ thì chắc rất là dài. Mình đúc kết ra được là everything happens for a reason. Mình rất đồng tình với câu nói này. Nếu mà nhìn nhận một cách tích cực thì mỗi người đến hay là đi đều có một lý do đối với mình. Và nếu mình muốn một người ở lại trong cuộc đời của mình thì mình cũng phải cố gắng để giữ họ lại, để duy trì cái mối quan hệ đó. Giống như mình phải bắt đầu từ bản thân mình trước. Và sau đó nếu mà một người không muốn ở lại trong cuộc đời của mình nữa thì cũng không sao cả, cũng không có gì là quá buồn hết. 29 tuổi rồi mình đã nhận thấy có nhiều người đến và có nhiều người đi, miễn sao mọi người đều sống theo cách họ muốn, cũng không làm hại ai là được. Rồi mình cũng sẽ lại gặp những người mới và cái vòng tuần hoàn mới lại bắt đầu. Bây giờ giống như mình đang đứng ở một cái ngã ba, bên trái là tuổi 20, còn bên phải là tuổi 30. Mà mình thấy cái bảng cấm quẹo trái cho nên là mình chỉ có thể quẹo phải thôi. Thì nhìn lại những cái tháng ngày vô tư hồn nhiên, những tháng ngày có thể mắc sai lầm. Còn bây giờ mình chuẩn bị bước qua một cái chặng đường mới. Đối với mình đây sẽ là chặng đường có nhiều sự trách nhiệm hơn, có nhiều những cái cơ hội lớn hơn, những cái mục tiêu lớn hơn mà mình phải đặt ra cho bản thân mình. Bạn bè cùng tuổi với mình thì 50% bây giờ đã là mẹ rồi, đã có em bé, còn 50% thì chưa. Mình thì ở 50% chưa. Mình muốn dành thời gian để khám phá thêm về thế giới này một chút. Tất nhiên là mỗi người sẽ có một dòng thời gian cho riêng mình. Đối với bản thân mình cũng vậy. Không nhất thiết mình phải so sánh bản thân mình với bất kỳ ai. Mình chỉ cần làm tốt công việc của mình chỉ cần làm tốt cuộc đời của mình, đối xử tốt với gia đình, với những người thương yêu mình, và luôn biết ơn những điều mà Chúa đã cho mình ngày hôm nay. Mình mong là các bạn cũng sẽ sống tốt cuộc đời riêng của bạn một cách tích cực và ý nghĩa nhất. Bạn có nhớ cái lúc mà bạn tự lái xe đi đâu đó xa một mình không? Hay là cái lần mà bạn phải tự bay đi đâu đó một mình á? Mình thì đi máy bay một mình cũng nhiều rồi. Nhưng mà có một lần mình về Seattle công tác. Lúc tới sân bay là 11 giờ đêm và công ty thuê xe cho mình. Sau đó mình phải tự lái 45 phút từ sân bay về khách sạn. Với một con bánh bèo mới qua Mỹ chưa được bao lâu như mình thì lúc đó mình rất là sợ, tại vì đường freeway đi nhanh lắm. Xe thì xe lạ, mình không có quen lái, nhưng mà cuối cùng mình vẫn làm được. Mình muốn nói là chúng ta sẽ không biết là chúng ta mạnh mẽ thế nào khi mà mình không phải trải qua cái chuyện đó, đúng không? Mình có job ngay khi tới Mỹ được 3 tháng. Và đó là cái điều mà mình không bao giờ nghĩ là mình có thể làm được. Mình đã vượt qua được những cái nỗi sợ, những cái lo lắng. Bởi vậy mới nói quá trình trưởng thành bắt buộc phải có sự tự lập, đôi lúc là sự cô đơn nữa. Bây giờ nhìn lại, mình mới thấy là mình mạnh mẽ hơn mình nghĩ rất là nhiều.
có bao giờ viết nhật ký không? Hay là dành thời gian để trò chuyện với chính bản thân mình? Trước đây thì mình không có làm như vậy, nhưng mà bây giờ thì mình đang thực hành cái điều này nhiều hơn. Thật ra thì tụi mình đều nghe hay là đọc và nhận thức được là người khác nghĩ gì về mình không quan trọng, bản thân mình nghĩ gì sẽ quan trọng hơn, đúng không? Tập trung phát triển bản thân, rồi bỏ ngoài tai những cái lời tiêu cực. Nhưng mà nói thì dễ, làm mới khó. Bây giờ mình nhận ra một điều là thật ra không có ai quan tâm đến cảm xúc của mình cả đâu. Nếu mà cái mental health của mình không tốt á, thì mình là người đầu tiên phải chịu hậu quả. Sau đó là những người thân và những người xung quanh mình sẽ phải chịu đựng cái sự mệt mỏi đó của mình. Cho nên là mình tập bình tĩnh hơn, mình cũng đã học cách chấp nhận nhiều hơn. Rồi dần dần mình cũng không bị mất ngủ bởi những chuyện không đâu nữa. Người ta hay nói có nhiều người loay hoay cả đời chỉ để đi tìm bình an cho bản thân. Bởi vậy mới thấy cái inner peace rất là quan trọng. Mình vẫn đang thực hành mỗi ngày cái điều đó. Mình thấy biết ơn là mình có điều kiện ở gần cây cối, ở gần thiên nhiên, để mà mình luôn có cái sự yên tĩnh và có cái sự kết nối với thiên nhiên mỗi khi mà mình cần xả stress, hay là mỗi khi mà mình cần sự bình tâm hay cần cái sự healing từ thiên nhiên, thì mình đều có cái điều đó. Mình mong là bạn cũng sẽ thực hành để tìm kiếm inner peace của bạn. Hôm nay tâm sự tới đây thôi. Cảm ơn bạn đã lắng nghe tới tận đây nha. Mình mong là các bạn tìm được sự đồng cảm trong cái cuộc sống đầy khó khăn này. Vậy thôi, hẹn bạn ở video lần sau nha. Bye bye.